Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh Kiến thức vớ vẩn. Và mình là sếp Tiểu Cường. Mình sẽ cùng đồng hành với các bạn tới những vực sâu của tri thức. Lời nói đầu tiên, sếp Tiểu Cường cầu chúc cho mỗi người có một sức khỏe tràn đầy, có một tình yêu thương chân thành và có một cuộc sống hạnh phúc. Trước khi đi vô mục nội dung chính, chúng ta phải thống nhất với nhau thế này. Mọi video về kiến thức y học, sinh lý nam giới và vân vân các loại nội dung khác là ý kiến chủ quan của sếp Tiểu Cường, chỉ có tác dụng tham khảo và giá trị tham khảo, không thay thế cho việc chẩn đoán bệnh hoặc điều trị y khoa. Và sếp Tiểu Cường không chịu trách nhiệm cho các cá nhân và tổ chức dựa vào video mà thực hành ngu, chơi ngu và làm những điều vượt qua nhận thức của loài người. Sau khi thống nhất với nhau như thế, thì chúng ta bắt đầu chém gió thôi nào. Hôm nay sếp sẽ làm bài Đại cương xuất tinh sớm và rối loạn cương dương, phiên bản xịn nhất từ trước tới nay. Phần mở đầu của bài đại cương này. Đầu tiên sếp xin giới thiệu bản thân chút nhé. Sếp có biệt danh là sếp Tiểu Cường. Sếp sinh sống ở Việt Nam, mấy bạn ở nước ngoài có thể gọi mình là Boss Tiểu Cường hoặc là Boss. Chữ sếp và chữ Boss, nó có nghĩa là biệt danh chứ không phải chức danh nhé. Nhiều anh em thân thiết thường gọi mình như vậy. Sếp sinh năm 19XX và độ tuổi là 3x tuổi. Để bảo mật thông tin cá nhân thì một số thông tin sẽ được giấu đi, vì sếp không muốn quá nổi tiếng. Sếp bắt đầu dạy khắc phục xuất tinh sớm và rối loạn cương dương từ ngày 20 tháng 2 năm 2018. Cái ngày này là ngày mà mình cảm thấy có thành tựu và có trình độ để dạy cho mọi người. Chứ tính đúng ra thì dạy tầm cuối năm 2017. Sếp dạy với phương pháp là dùng tâm lý học. Cách thực hiện là nói chuyện và đưa ra những lời khuyên hợp lý nhất cho những người bị vấn đề xuất tinh sớm và rối loạn cương dương. Sếp không phải là bác sĩ, cũng không phải là dược sĩ, và không làm gì liên quan tới chuyên môn y học. Nhưng sếp có rất nhiều năm kinh nghiệm giúp đỡ cho mọi người khắc phục vấn đề xuất tinh sớm và rối loạn cương dương tại Việt Nam. Sếp ra bản đại cương này với mong muốn giúp đỡ cho tất cả mọi người trên toàn thế giới. Phần tiếp theo là thông tin của danh sách video đại cương này mấy bạn cần biết. Tên tiếng Việt là Đại cương khắc phục sinh lý nam, xuất tinh sớm và rối loạn cương dương. Name in English. General, Remedies to Male Physiology, Premature Ejaculation, and Erectile Dysfunction. Trình độ tiếng Anh của sếp rất kém, cho nên có gì sai sót thì các bạn bên nước ngoài bỏ qua cho sếp nhé. Tác giả của danh sách video đại cương này là sếp Tiểu Cường. Với giọng đọc là tiếng Việt nhờ trí tuệ nhân tạo, gọi là AI tiếng Việt. Nội dung chính là nói về đạo đức, sức khỏe, tình yêu, tình dục và những mẹo vặt trong cuộc sống. Chữ viết trong video là 90% tiếng Việt và 10% tiếng Anh. Phụ đề cũng đa số là tiếng Việt. Đối với tiếng Anh thì các bạn bên nước ngoài hãy dùng những công cụ dịch để xem video. Tiếp theo là phần mục lục với các nội dung chính như phần không lớn là phần mở đầu, phần này giới thiệu sơ qua đại cương xuất tinh sớm và rối loạn cương dương. Phần 1 lớn là các biện pháp đơn giản nhất để khắc phục xuất tinh sớm và rối loạn cương dương. Ở phần này sẽ có 5 mục nhỏ. Mục 1 nhỏ, lịch trình cho cuộc sống. Mục 2 nhỏ, lịch tập luyện thể lực. Mục 3 nhỏ, lịch quan hệ tình dục. Với 3 mục này sếp gọi nó là những luật cơ bản. Đối với những người nào mong muốn khắc phục vấn đề xuất tinh sớm và rối loạn cương dương thì không được làm sai những luật cơ bản này. Đối với người Việt Nam thì phải thêm một câu nữa là không được lách luật. Người Việt Nam thì toàn bọn khôn lỏi và lách luật. Người ta thường nói quân tử thì ít mà xạo chó kiếm cơm thì nhiều. Mục 4 nhỏ là những đối tượng được áp dụng các biện pháp này. Mục 5 nhỏ là tỷ lệ khắc phục xuất tinh sớm và rối loạn cương dương sau khi áp dụng những phương pháp này. Phần 2 lớn là những kiến thức bổ sung để tăng tỷ lệ khắc phục xuất tinh sớm và rối loạn cương dương. Đối với phần này thì toàn bộ sẽ sử dụng tiếng Việt 100% bởi vì sếp không đủ kinh phí và thời gian để thực hiện bài đại cương này bằng tiếng Anh. Những bạn bên nước ngoài sếp chỉ hỗ trợ phần 1 lớn, nội dung cách khắc phục xuất tinh sớm và rối loạn cương dương bằng tiếng Anh. Còn những phần kiến thức hỗ trợ thì các bạn hãy dùng những công cụ dịch khác nhé. Bây giờ đã kết thúc phần không lớn. Bắt đầu chuyển qua phần 1 lớn. Các bạn hãy xem ở phần mô tả của video có danh sách phát của đại cương xuất tinh sớm và rối loạn cương dương theo thứ tự. Kiến thức vớ vẩn là kênh chuyên chém gió vì lợi ích của cộng đồng. Sếp Tiểu Cường cảm ơn các nhà tài trợ đã tạo điều kiện cho mình thực hiện dự án này. Và cảm ơn tất cả mọi người đã xem video. Nếu thấy hay thì các bạn hãy đăng ký kênh
và bấm chuông theo dõi để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé.